thì cách đây khoảng tháng trước, cách đây khoảng hơn 10 ngày thôi thì ngài có cùng tháp tùng với đoàn của ngài hiệu trưởng và phó hiệu trưởng tới đây, nhưng mà ngài không có cơ hội để chia sẻ một bài pháp thoại. Now, I unavoidably have a chance to give you Dhamma talk today. Unavoidably. Vì vậy mà hôm nay ngài có cơ hội để chia sẻ pháp thoại tới quý vị. So for that, I am very happy to have a chance to give you Dhamma talk today. Vì vậy là ngài rất là vui để chia sẻ vài lời pháp thoại đến quý vị. The topic I have intended to give you today is a happiness. Và chủ đề của ngài nói hôm nay đó là hạnh phúc. I think everyone wants to be happy. Và ngài nghĩ là tất cả trong chúng ta thì ai cũng muốn hạnh phúc hết. Yeah, according to Buddha's teaching, there are three kinds of happiness. Theo giáo lý của Đức Phật thì có 3 loại hạnh phúc. The first one is a Kama Sukha happiness on sensual pleasure. Cái loại hạnh phúc đầu tiên đó là hạnh phúc dựa trên dục lạc của thế gian. Second one is a Nekama Sukha happiness on renouncing the sensual pleasures. Hạnh phúc thứ hai là hạnh phúc thoát khỏi cái dục vọng. And the last one is a Upasama Sukha happiness on mental peace or liberation. Cái loại hạnh phúc kế tiếp, hạnh phúc cuối cùng đó là hạnh phúc giải thoát. Yeah, so now you know three kinds of happiness. Quý vị đã biết về 3 loại hạnh phúc. So among the three, you can choose what you want. Trong cái 3 loại hạnh phúc đó thì quý vị có thể chọn bất cứ cái hạnh phúc nào quý vị muốn. So what do you want among the three? Quý vị muốn chọn cái loại hạnh phúc nào? Happiness on sensual pleasure, happiness on renouncing sensual pleasures, and happiness on mental peace or liberation. Xin nhắc lại là có 3 loại hạnh phúc dục lạc thế gian, hạnh phúc thoát khỏi cái dục vọng đó và cái hạnh phúc cuối cùng là hạnh phúc giải thoát. Yeah, according to your choice, you can get. Thì mỗi vị có thể chọn cái loại hạnh phúc. I think everyone in the world wants to be happy. Every birthday, happy birthday to you, or happy New Year, etc. Everyone make a wish for their friends and for themselves also. Ngài nói là tất cả chúng ta thì trong những cái ngày như là ngày sinh nhật hoặc là ngày năm mới thì đều chúc mọi người là happy birthday hoặc là happy new year. Yeah. Although they make a wish, but just making a wish is not enough to get the happiness. Nếu mà chỉ chúc với nhau như vậy thôi thì không có thể mang lại hạnh phúc. There are causes to be happy. Còn phải có nguyên nhân để mang đến cái niềm hạnh phúc. Our Buddha's teaching also, everything has a cause. Every result has a cause. Và theo giáo lý của Đức Phật thì mỗi một cái quả đều có một cái nhân hết. When we see that, karma and cause and effect. Karma, action. Yeah. If we do good deeds, you will get a good result. If we do bad deeds, we will get a bad results. Giáo lý nhân quả ở đây có nghĩa là nếu chúng ta làm việc thiện thì chúng ta sẽ gặt hái được cái quả thiện, và nếu như chúng ta làm ác thì cái quả theo sau đó cũng ác. Yeah. So in karma discourse also we can see the cause and effect. Vì vậy mà giáo lý này được gọi là giáo lý nhân quả. In the Four Noble Truths also, we can see cause and effect, dukkha and samudaya. Dukkha is a result or effect, and samudaya is a cause. Thì trong cái chân lý tứ diệu đế, cái chân lý đầu tiên về khổ, thì khổ đó chính là quả, còn cái chân lý thứ hai là chân lý về tham ái, thì tham ái đó chính là nguyên nhân.
And another two, Nirodha Satya and Magga Satya. Nirodha is a result, and Magga Satya is a cause. Chân lý thứ ba là chân lý về Nirodha là diệt đế, thì diệt đế cũng là quả. Yeah, so if we và chân lý kế tiếp là nhân, đạo thì đạo chính là nhân. If we want one result, we must do the causes. The causes can be different, not only one, but it can be many causes. Vì vậy mà nếu một kết quả thì nó có thể là có kết hợp bởi một nhân hoặc là nhiều nhân. Yeah, so three kinds of happiness also has a cause respectively. The happiness on sensual pleasure also has a cause. Cái hạnh phúc đầu tiên, hạnh phúc dựa trên dục lạc thế gian thì cũng có nguyên nhân của nó. If you want happiness on sensual pleasure, you must do the causes. You must try to be happy as a happiness on sensual pleasure. Vì cái kết quả là chúng ta có cái hạnh phúc bằng cách là tận hưởng cái hạnh phúc thế gian, thì cái nguyên nhân của nó là chúng ta tận hưởng cái hạnh phúc thế gian. Yeah, sensual pleasure. I hope I need to explain here what is the sensual pleasure. Dục lạc thế gian ở đây thì ngài nói là ngài cần phải giải thích rõ hơn. Basically, there are five sensual pleasures: desirable object to see, right? Desirable, sounds, smell, taste, and contact or touch. Năm cái loại dục vọng thế gian đó là mắt thấy sắc, tai nghe tiếng, tai nghe âm thanh, lưỡi nếm vị và thân xúc chạm. So in brief, everything which is desirable is a sensual pleasure. Và khi chúng ta cái đối tượng mà chúng ta thích, khi chúng ta khởi sinh cái tâm thích thì đó là dục vọng thế gian. The one we love or the things we love, they can be called sensual pleasures. Người mà chúng ta thích hoặc là vật mà chúng ta thích thì cũng được gọi là dục vọng thế gian. So if we want happiness on sensual pleasures, we must try to get such a happiness. Và nếu chúng ta muốn đạt được cái hạnh phúc đó thì So now you came here. For what did you come here? Và vì mục đích gì mà quý vị tập trung ở đây? I think you want to listen to the Dhamma and you want to be happy with the Dhamma. Mục đích của quý vị là muốn được lắng nghe pháp và được lợi ích từ cái việc nghe pháp. Yeah, if you want to be a rich person, you must do business in a correct way. Và nếu như chúng ta muốn giàu có thì chúng ta phải kiếm tiền một cách chân chính. So everyone is searching for what they want in their own way. Và mỗi người có một cái cách khác nhau. For the person who want to be happy, he must also search for that happiness he wants. Giống như mà người muốn tìm hạnh phúc cho chính họ thì họ phải tự mình đi tìm. Okay. For the person who want to be happy with the sensual pleasures, he must try to search for those sensual pleasures to be happy with them. Và bất cứ ai muốn tìm hạnh phúc đó thì phải tự mình đi tìm cái hạnh phúc. Yeah, according to Buddha's teaching, there are four ways to search those sensual pleasures to be a rich person. Thì theo giáo lý của Đức Phật thì có 4 con đường để đạt đến sự giàu có bằng cách là đạt giàu có về vật chất. Yeah, he must the first one is that he must try hard. Điều đầu tiên là chúng ta cần phải nỗ lực with a correct way or correct method. Theo con đường chân chính. And after getting what he wants, he must protect them in a correct way. Sau khi
ta phải giữ gìn nó. For some people, although they can search for the, a lot of money or a lot of things, but they cannot protect them, so they will disappear. Và đối với nhiều người mà khi chúng ta đã tạo ra của cải rất là nhiều mà chúng ta không có thể bảo vệ thì của cải đó sẽ tiêu biến. And that one is he must have a good friend to help him. Yếu tố thứ ba là chúng ta phải có một người bạn hay là một vị. If someone has a good friend, that friend can help him to try hard in a correct way and to protect his properties. Người bạn đó thì sẽ giúp bạn chia sẻ những lời khuyên hoặc là sẽ bảo vệ tài sản. And the last one is he must also know his income and outcome. Và cái cuối cùng là chúng ta phải biết được cái thu nhập của chúng ta. Yeah, for example, if he can earn $500 in a month, but if he spent $1,000, so he cannot be happy because he will have a lot of debt. Ví dụ như là chúng ta làm ra có thể là chúng ta làm ra $500 mà chúng ta xài hết $1,000 thì tất nhiên là vị đó sẽ không có hạnh phúc rồi. Therefore, to be happy on sensual pleasure, he must know these four ways. The first one is he must try hard with the correct way, and he must protect them in a correct way, and he must have a good friend, and also he must know his income. Knowing his income, and he must properly use. Tóm lại là nếu mà muốn đạt được cái hạnh phúc thế gian bằng cách là có 4 cách để làm giàu thì điều đầu tiên là nỗ lực, thứ hai là phải biết bảo vệ tài sản, thứ ba là có một người bạn chân chính, và thứ tư là biết cách sử dụng cái tài sản đó cho hợp lý. So this can be called the way we should take as a part of action. In Myanmar, Ganlang, right? The part of action we must take, we must follow, we must tread on that path. Ganma, the way of Ganma, the way of action. If we follow this path, we can be happy on sensual pleasures. We must try in that way. Nếu như quý vị thực hành theo phương pháp đó thì quý vị sẽ đạt được hạnh phúc. Yeah. So to be happy on essential pleasures, we must take the path of action. Kamma Magga in Pali. Cái hạnh phúc đầu tiên đó là chúng ta phải hành động, và tiếng Pali được gọi là Kamma Magga. Yeah. And second, happiness on renouncing the sensual pleasures. It is actually, if we want to be happy on renouncing sensual pleasure, we must take the path of jhana. Cái hạnh phúc kế tiếp đó là hạnh phúc thoát khỏi dục vọng thế gian, thì hạnh phúc này phải đạt được bằng cách là đạt được các tầng thiền. In other words, we can say the path of tranquility, jhana magga. Hay được gọi là jhana magga. Yeah. So just now Sarah explained a lot about the sila, samadhi, panya. Now this is the same with the samadhi, right? If we want to be happy on renouncing the sensual pleasure, we must take the path of jhana. We must try to practice tranquility meditation. Giống như Sarah trước đã nói về giới định tuệ, thì cái hạnh phúc thoát khỏi cái dục vọng thế gian thì cũng dựa trên việc định. Yeah, if we can take the path of jhana, we can be happy on renouncing sensual pleasures. Bằng cách là đạt được các tầng thiền thì chúng ta sẽ thoát khỏi cái dục vọng thế gian. And actually, samadhi, samatha means suppressing all the hindrances, suppressing
of hindrances. Samatha. Thiền chỉ ở đây có nghĩa là lắng động cái phiền não. If we practice tranquility meditation, we can suppress hindrances in our mind. Và khi chúng ta thực tập thiền chỉ, chúng ta sẽ lắng động những cái phiền não ở trong tâm. In other words, we can settle down the hindrances pattern of the mind, right? As a we can separate the pariyotthana kilesa. We can settle down our defilements at the pattern of our mind. Yeah, by practicing samatha, we can suppress. Not completely. We cannot completely eradicate it, the hindrances or defilements. Just we can settle down. Then at the pattern of our mind, they cannot rise while we are practicing samatha meditation. Bằng cái phương pháp thiền chỉ thì những cái phiền não trong tâm nó chỉ lắng động trong một thời gian. Yeah, if the hindrances or defilements are settled down at the time, for example, the water in the lake, if the depths are settled down, pattern of the lake, at the time the water is very clear to see. We can see everything at the bottom of the lake while the depths are settled down. Khi cái phiền não được lắng động á, thì giống như cái ví dụ là khi mà nước nó được trong thì chúng ta sẽ thấy những cái cặn bã ở trong nước. Yeah, so by practicing tranquility meditation, we can see in our mind there is a defilement or no defilement like this, and we can also see what is the nama or what is the rupa. We can see because we can suppress the hindrances or defilements, and we can settle down those hindrances and defilements. Phương pháp thiền chỉ thì chúng ta sẽ thấy được những cái phiền não ở trong tâm. Therefore, tranquility meditation is also very important to see the nama and rupa, to see the things correctly as they really are. Vì vậy mà phương pháp định tâm là phương pháp thấy được. If we can practice tranquility meditation, so because we can settle down the defilements or hindrances at the bottom of our mind, like settle down all the dust at the bottom of the lake, we can be happy on renouncing the sensual pleasure. While we are meditating as a tranquility meditation, our mind is very peaceful because the defilements or hindrances are settled down at the bottom of our mind. They cannot arise. Yeah. Khi chúng ta tâm được lắng động thì giống như những cái cặn bã được thấy rõ trong nước, những phiền não trong tâm sẽ được thấy rõ trong tâm và chúng ta sẽ thấy rõ được danh và sắc. There is also another example to explain about that. Và có một ví dụ khác để nói về điều đó. Have you seen yourself in the mirror? Have you seen yourself in the mirror? Quý vị đã từng đứng hát trước cái gương chưa? If the mirror is not clear, you cannot see yourself clearly. Nếu như cái gương không rõ thì chúng ta sẽ không thấy chúng ta rõ ràng. If your mind is mixed with the hindrances or defilement at that time, although you try to see your nama and rupa, trying to see the nature of things as they really are, but you cannot clearly see them. Nếu như tâm chúng ta bị phiền não chi phối thì chúng ta sẽ không có thấy rõ được danh và sắc trước mặt chúng ta. Yeah, just as when we see the clear mirror, we can see ourselves very clearly. Cũng giống như là khi chúng ta đứng trước gương mà
cái gương nếu trong thì chúng ta mới thấy rõ chúng ta một cách rõ ràng. So also our mind is a very clear by settle down our hindrances and refinement at the bottom of our heart or our mind. We can see the nama and rupa. We can see the things as they really are. Vì vậy và khi mà chúng ta lắng động tâm, chúng ta sẽ thấy được cái phiền não còn một cách rõ ràng. So by practicing tranquility meditation, we can be happy on renouncing the sensual pleasures. Bằng phương pháp là lắng động tâm thì chúng ta sẽ thấy mọi thứ một cách rõ ràng như chính nó là. The last happiness is a happiness on mental peace or mental liberation. Và cái hạnh phúc cuối cùng đó là hạnh phúc giải thoát. That is actually, if we want to be happy on mental peace, we must take the path of wisdom, jnana, metta. Cái hạnh phúc giải thoát này thì hạnh phúc phải đạt được bằng cách là đạt đến đạo và quả. In other words, it can be said it is a vipassana. Và phương pháp này có thể đạt được bằng Vipassana. thiền quán. Yeah, vipassana means seeing things in various ways. Seeing things means seeing our body and mind in various ways. Thiền quán ở đây có nghĩa là thấy tâm và sắc một cách rõ ràng. We see our mind and matter as anicca, impermanence, and as dukkha, suffering, and as anatta, non-self. Có nghĩa là chúng ta thấy cái đặc tính đó là anicca, vô thường, dukkha là khổ và anatta là vô ngã. Yeah. If we have the second happiness or happiness on renouncing sensual pleasure, we can see the things as they really are correctly. We can see the things as they really are, as a vipassana. The second way, the second happiness or the third. Second happiness can help us to see the things as they really are. Cái loại hạnh phúc thứ hai thì có thể thấy được danh và sắc một cách rõ ràng. So if we want to be happy on mental peace or liberation, we must try to practice vipassana meditation. Nếu chúng ta muốn được hạnh phúc giải thoát khỏi cái phiền não và hạnh phúc tột cùng thì chúng ta phải thực tập thiền quán. Just now, Sayadaw also has explained how to practice vipassana, so I hope you understand how to practice, the way how to practice vipassana meditation. Vừa rồi là cả hai Sayadaw đều nói về phương pháp thực tập thiền quán, thì Sayadaw cũng hy vọng là quý vị đã biết cách để thực tập. So now I have explained about three happiness. The happiness on sensual pleasure, and the happiness on renouncing sensual pleasure, and the happiness on mental peace or liberation. Và vừa rồi thì Ngài đã nói về ba cái loại hạnh phúc, là hạnh phúc của dục vọng thế gian, hạnh phúc thoát khỏi dục vọng thế gian và hạnh phúc giải thoát. Yeah, you can choose what you like among the three happiness. Và chúng ta có thể chọn một trong ba cái loại hạnh phúc đó. Sometimes you may choose the first one, sometimes you may choose the second one, and sometimes you may choose the last one. Right? Đôi khi chúng ta có thể chọn hạnh phúc đầu tiên, hoặc là hạnh phúc thứ hai, hoặc là hạnh phúc cuối cùng. Depends on your choice. You will get what you want. Và phụ thuộc vào cái sự lựa chọn của quý vị thì quý vị có thể đạt được. As a student, they were trying to search for the education, right? Cũng giống như là sinh viên thì là một sinh viên thì cố gắng để đạt được cái mục đích về việc giáo dục. If he tries to search for the education, he will be educated person. If he tries to be if he tries to search for the education, he can be educated person. Và nếu cái vị đó theo cái con đường giáo dục thì vị đó trở thành một con người có giáo dục. As a businessman or businesswoman, if they try to
to search for the money, they will get a lot of money if they can search for it in a correct way. Cũng giống như là những thương gia, nếu mà kiếm tìm một cách chân chính thì họ có thể đạt được. If you search for the Dhamma in a correct way, surely one day you will realize the Dhamma, you will attain the Dhamma. Cũng giống như một người thực hành pháp, chúng ta tìm hiểu pháp cách rõ ràng thì một ngày nào đó chúng ta sẽ tận hưởng được hương vị của pháp.